Hôm nay tôi sẽ chỉ cho mọi người nấu món này nha. Tôi sẽ cho 2 muỗng dầu có tỏi nha mọi người, nó sẽ thơm hơn. Đó, rửa chảo đều. Rồi sau nha mọi người thì tôi sẽ chế trứng gà vô, trứng chiên. Đợi trứng chín. Trong lúc đợi trứng thì tôi sẽ xào bò. Tôi sẽ bỏ bò vào. Tiêu. Mình sẽ xích vào. Tôi sẽ cho một ít phô mai. Tụi mình chuẩn bị ăn thôi. Hi, hello mọi người. Thì hôm nay là một cái tập rất là đặc biệt luôn á nha. Là Tuấn mới chỉ cho mọi người cái công thức mà nấu ăn đó. Tại đó giờ là Tuấn không có nấu ăn, Tuấn không có nấu ăn đâu, mà Tuấn không định quay nấu ăn đâu. Mà tại vì tập này rất là đặc biệt, nên là Tuấn mới quay đó nha mọi người. Oh my god, wow. Giới thiệu với mọi người, đây là món bánh mì chảo đó. Mà cái món này là thường Tuấn hay ăn ở ngoài quận 1 á, đường Mạc Thị Bưởi á. Nhưng mà là hôm nay không thể nào ra đường được, nên là cô ba Tuấn nấu cho Tuấn ăn nè. Đây, những cái món này có sẵn nhà như là xúc xích nè, xíu mại nè, cá hộp, cá mòi nè, ba tê, trứng chiên, cái này là phô mai, còn cái này là nước cái này quên, cái này là nước của xíu mại, còn cái này là rau với salad. Trong mùa này phải ăn rau củ nhiều vô để cho kiểu là chống bệnh dịch. Còn đây là món chính bắt buộc đi kèm chung, đó chính là bánh mì. Công nhận bánh mì Việt Nam của mình rất là đa dạng luôn đó mọi người. Có thể ăn chung với đủ thứ món luôn, làm chế biến rất là nhiều kiểu luôn. Mà Tuấn lại là một fan của bánh mì nữa, rất thích ăn bánh mì luôn. Khi ăn sẽ uống nước trước. Ủa, lộn lộn mọi người nè, cái này mới đúng. Mời cả nhà cùng ăn. Ngon quá, mà bánh mì bụng giòn luôn nè. Đây, chấm với nước cá mòi nè. Đó, Tuấn rất thích ăn món này luôn. Cái này gọi là bánh mì chảo. Nhưng mà ở ngoài người ta làm đó cái chảo nhỏ thôi. Người Tuấn làm cái chảo, cô bà Tuấn làm cái Tuấn cái chảo khổng lồ luôn. Nè, tí là bánh trứng á, chiên á, đừng có chín quá. Cái tuồng muốn ăn xuống này, cái tuồng ớt. Nói giỡn với mọi người đó, thì hồi nãy là Tuấn chơi đồ hàng đó, còn cái này là cô ba Tuấn làm cho Tuấn. Tôi ăn chung củ xíu mại nè, đó. Bát tê. Đó. Nè. Thích ăn kiểu như này. Cho một miếng trứng vô. Đó.
Tôi chấm miếng nước cá. Có một miếng không? Ớt. Miếng cá nữa. Ngon lắm mọi người. Xúc xích. Xúc xích này mình mua về xong mình chiên lên sơ lại. Cho ta hồi đó người thấy mấy bộ hàng đã thức nấu không? Là hồi đó tôi thích lắm, kiểu là mấy trong hẻm nè, mấy bạn trong hẻm á chơi cái đó rất là chơi cái đó, rồi dưới xong dưới chơi búp bê nấu đồ ăn bằng đồ hàng á, xong rồi chơi búp bê ở hẻm á, trời ơi mình nhìn mà tính ghi lắm kìa, chạy mà mình chảy nước miếng luôn, mình muốn chơi chung lắm luôn kìa, nhưng mà mình đâu có dám chơi chung đâu, là tại vì á hồi xưa là kỳ thị mọi người hiểu không? Nhưng mà sau này khi á đỡ rồi á, lớn lên á thì á không dạo thời bây giờ kiểu là nó không có còn kỳ thị nữa mà mọi người hiểu không? Cho mọi nghe đó là sau khi mà kiểu là kiếm và bắt đầu kiếm ra được tiền á, bắt đầu đi làm có tiền rồi á, thì Tuấn tự mua cho mình, đó chính là con búp bê, một con búp bê Barbie nước ngoài, nó có thể bẻ xương khớp luôn, mình ra tàu kiểu luôn đó. Xong rồi Tuấn chơi, xong Tuấn mua đồ hàng, rồi Tuấn lấy mấy cái giấy cạc tông mà để trong tủ lạnh hay tivi gì đó, một cái bụi nè, xong rồi Tuấn mua mấy cái giấy gói quà vậy á, mấy cái bìa mà bao tập gói quà đó, xong Tuấn bao lại, chúng mình lót dán tường vậy đó, xong Tuấn xây, Tuấn làm cho nó cái tủ quần áo, hồi với là cái bàn, cái tóm tắt là như một nguyên ngôi nhà luôn. Rồi mua mấy cái dụng cụ nấu đồ ăn đó, Tuấn mua về Tuấn chơi cho mình cho lầu, giống mấy con tự kỷ gì đó. Áo nó rất là mắc, mua nếu mà tính ra mua còn mắc hơn đồ quần áo của người mình mặc nữa, cả triệu bạc bộ, nên là đa số là tính mai không à. Đó cho chơi, đi tiệc, đi event xong rồi về, rồi nấu đồ ăn rồi nọ đó, cho nên mọi thứ mình thích, những thứ mình thích dùng đó, trứng, pate đó, xíu cá mòi đó nè, chấm Tết rất là chơi mấy dạng mà búp bê giống vậy á, búp bê rồi xong chơi đồ hàng giống vậy, từ nhỏ rồi rất là thích luôn. Nhưng mà sau này lớn lên thì mới được chính thức chơi, mình thấy không? Đó là kiểu là mới được mọi gia đình này nọ biết mình chơi. Là sau này cái rồi đi làm bắt đầu thì làm make up nè, cái rồi thì kiểu là coi mà kiểu là giống như là mấy cái khách hàng của mình, hoặc là đặc biệt là mẫu của mình đó, giống như là búp bê vậy đó mọi người, nên là mình cứ thích đó, nhìn tôi thích là làm cho mẫu mình giống như là theo cái ý, giống như chơi búp bê, làm tóc tai quần áo nọ, giống như là mình đang chơi búp bê mà người bằng trên người thật vậy, mọi người rất là vui, cảm thấy rất là yêu thích luôn đó. Nên là mỗi lần đó Tuấn làm cho mẫu gì cũng sao, mẫu thì hoàn toàn Tuấn định 100%. Rồi khi làm khách đó thì Tuấn hay kiểu là mình làm xong rồi mình nhiều chuyện, hiểu không? Mình hay nói là trời ơi, giờ em làm tóc này mình tư vấn á, sau đó cái người khách mang phụ kiện style hay là khi không hợp đó, Tuấn nói thôi chơi cái này không hợp đâu, đi sớm quá này nọ, cái Tuấn chỉ với khách này nọ, thì có nhiều khách rất là thích, nhưng mà là tôi không biết nữa, tại vì mình hơi nhiều chuyện, hoặc chỉ là Tuấn hay thích mà nhìn cái nào mà kiểu là cho nó tiệp tông với nhau, Tuấn hay nói gì đó, nên là không có biết mà khách có
khách có phật lòng khách hay cái gì đó hay không nữa. Rất là thích mua bởi tôi hay mua phụ kiện lắm, mua vòng tay rồi này nọ, cài tóc này liên phụ kiện mà làm tóc vòng tay nọ kèm theo Tuấn để tôi mua rất là nhiều, hoặc là Tuấn làm nó có những đa số Tuấn làm nữa nên làm Tuấn để đó. Rồi có khi nào khách qua làm cái xong mà Tuấn thấy không có hợp cái bộ đồ hoặc cái size đó, cái make up đó hợp với cái đồ nào, Tuấn hay cho khách mượn luôn, hoặc là hợp với cái cài tóc đó thì nó Tuấn cho mượn luôn. Không phải là khách không trả, nhưng mà có nhiều lúc người ta bận quá hoặc là xa quá cái gì đó, người không quên thời gian trả, rồi Tuấn cũng quên luôn, Tuấn cũng phải đi làm rồi nhảy xuống cũng quên đầu luôn, nên là phụ kiện nó cứ bị mất hoài. Tuấn mua rất là nhiều bị mất hoài luôn, nên là chắc Tuấn nghĩ sau đó Tuấn bắt đầu nghĩ là Tuấn sẽ mua, Tuấn vẫn mua luôn, tại vì Tuấn thích nhìn nó đồng bộ, nhìn nó đồng điệu, nhìn nó cái nào nó hợp tông với nhau, hiểu không? Tuấn mua cái khi nào khách không có hợp hoặc là khách hợp với cái bông đó thì Tuấn sẽ nói có khách tự có phụ kiện thì không sao, nhưng mà cứ khi nào không có phụ kiện đó Tuấn cảm thấy hợp cái bông đó thì Tuấn nói chỉ hợp với cái này nè, nếu mà khách chịu á thì kiểu là mình sẽ bán lại với giống như mình bán lại cái giá gốc cho người ta, nếu mà Tuấn mua nhiều Tuấn bán lại bấy nhiêu để cho khách mua để hợp đó, rồi để Tuấn lấy cái tiền đó Tuấn mua lại đo khác. Chứ mà tôi nghĩ là mua vậy hoài xong rồi cho mượn hoài, nhưng mà có nhiều lúc mà bị mất á hay nọ với người không có trả được, chắc Tuấn một lúc đó mình bán nhà mình mua phụ kiện luôn quá. Ngon quá. Đấy. Mọi người nếu mà các bạn ơi, nếu mà các bạn có muốn thích xem phòng phụ kiện của Tuấn hay không, nếu mà mọi người xem phòng phụ kiện của Tuấn á, hoặc là muốn xem bộ búp bê của Tuấn á, thì mọi người hãy comment cho Tuấn biết nha, thì Tuấn sẽ làm một tập về cho mọi người xem phòng phụ kiện của Tuấn. Thì Tuấn mua rất là nhiều, hoặc với Tuấn làm nữa, một lớp nào Tuấn làm rồi lớp nào Tuấn mua, ví dụ đi đâu thấy đẹp là mua, nên là mọi người thích thì mọi người hãy comment Tuấn biết, Tuấn sẽ làm một tập nha. Lâu quá mọi người ơi, Tuấn đã ăn xong hết rồi. Trong tập sau á, mọi người muốn Tuấn làm về chủ đề gì hay là như thử thách gì, mọi người hãy comment cho Tuấn biết nha. Và mọi người cũng đừng quên hãy nhấn like và subscribe, rồi hãy nhấn cái chuông á, ở đâu ở đây nè, đó đúng, mọi người hãy nhấn vô chuông để xem những cái clip mới nhất của Tuấn nha. Mọi người cũng đừng quên theo dõi cái trang mạng xã hội của Tuấn, như Instagram nè là Makeup by Tuấn Ngọc Võ, Facebook là Tuấn Ngọc Võ. Bye bye mọi người, yêu mọi người rất là nhiều. Bye bye. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye. Ngon quá.